Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi không ngờ bà nội ruột và bác ruột của mình vì muốn chiếm đoạt tài sản của gia đình tôi, không chỉ hại chết bố mẹ tôi, mà còn vì 2 cái bánh bao, đã bán tôi cho một lão già 80 tuổi. Không chịu nổi sự nhục nhã, cuối cùng tôi đã kết liễu đời mình khi đang học đại học. Thế nhưng khi mở mắt ra lần nữa, tôi lại trở về thời điểm trước khi tận thế băng giá giáng xuống. Lúc này xung quanh đã không còn tuyết phủ trắng xóa. Tôi phát hiện mình đang ngồi trên ghế sofa trong phòng khách. Và mẹ tôi, người đã chết vì tai nạn xe kiếp trước, đang bưng trà nóng đi về phía tôi. Tôi vỗ vỗ vào cái đầu choáng váng của mình, phát hiện đây không phải là mơ. Chẳng lẽ tôi đã tái sinh rồi? Thế là tôi xúc động ôm chầm lấy mẹ. Sau đó tôi nghiêm túc nói với mẹ, mẹ ơi, mau gọi điện bảo bố về đi. Không thì chúng ta sẽ không sống nổi nữa đâu. Mẹ tôi tuy rất ngạc nhiên, nhưng nhìn vẻ mặt nghiêm túc khác thường của tôi, đành bất đắc dĩ gọi điện thoại. Rất nhanh bố đã chạy về đến nhà. Có chuyện gì gấp vậy? Vừa đến bãi đỗ xe chuẩn bị lên xe, thì nhận được điện thoại của hai mẹ con. Tôi nghiêm túc kéo tay bố, bố ơi. Bác đã động tay chân vào xe của bố, khiến hệ thống phanh bị hỏng. Bố thấy tôi nghiêm túc như vậy, liền lập tức gọi cho tài xế. Chỉ mới nói chuyện được một lúc, sắc mặt bố cũng trở nên âm trầm. Dây phanh của xe của Nhiên đã bị cắt đứt. Bố nghi ngờ nhìn tôi, nhưng... Mimi, làm sao con biết được chuyện này? Ngay sau đó, tôi liền kể hết mọi chuyện của kiếp trước cho bố mẹ nghe, bao gồm cả chuyện bác và bà nội tạo ra tai nạn xe để chiếm tài sản. Thậm chí còn bán tôi chỉ vì 2 cái bánh bao. Tôi kể hết một lượt. Nghe xong, sắc mặt bố tối sầm lại. Cả bà nội con cũng tham gia vào sao? Tôi gật đầu, người ta nói hổ dữ không ăn thịt con. Bà ta đúng là không bằng cầm thú. Ngay lập tức, bố tức giận đến run rẩy. Còn mẹ tôi bên cạnh thì nước mắt giàn giụa từ lâu. Bà ôm chặt lấy tôi, Mimi, đứa con tội nghiệp của mẹ. Kiếp này bố mẹ sẽ không để con bị bắt nạt nữa đâu. Tôi lau nước mắt, nói với bố mẹ, việc cấp bách bây giờ không phải là trả thù họ. 3 ngày nữa là tận thế băng giá. Toàn cầu sẽ lạnh giá, băng tuyết sẽ tràn đến. Giờ chúng ta cần làm là tích trữ một lượng lớn vật tư. Vì sau khi tận thế đến, tuyết sẽ rơi trong thời gian dài. Chúng ta phải tìm một căn hộ tầng cao để giải quyết vấn đề chỗ ở trước. Bố Văn Ngôn gật đầu nói. Gần đây có một khu căn hộ mới mở bán. Căn hộ rộng, mỗi tầng một căn, có thang máy riêng. Bố lập tức gọi điện mua nhà. Rất nhanh sau đó, bố đã vung tay 1 tỷ, mua luôn cả tòa nhà. Chúng tôi chọn ở tầng 29. Tầng 30 trên mạng thì sửa lại thành căn hộ thông tầng, để dùng làm kho chứa hàng. Trong khoảng thời gian tiếp theo, bố không chỉ bán công ty với giá 1,5 tỷ, mà còn mang chăn bông và áo lông vũ. Ở nhà kho nhà máy về hết. Sau đó, bố còn nhận thầu hàng loạt trang trại, mổ hết lợn, bò, dê và cả hải sản trong đó. Rau củ cũng được sấy khô để bảo quản. Tất cả đều được chuyển lên tầng 30 để dự trữ. Sau đó còn nhanh chóng đặt mua một chiếc xe địa hình chuyên dụng cho vùng cực. Thậm chí còn nhờ người mua một lượng lớn vũ khí lạnh, như đao dài, thương dài, giáo nam. Còn tôi thì thuê công ty nội thất lớn nhất thành phố, ra lệnh cho họ dùng lại thép và bê tông tốt nhất, chắc chắn nhất, để gia cố toàn bộ ngôi nhà. Mẹ tôi từng là y tá, phụ trách mua các loại thuốc men và một lượng lớn hạt giống. Vì sau khi mùa đông qua đi, chúng tôi có thể trồng rau được rồi. Sau khi chuẩn bị xong, lúc này chỉ còn 20 tiếng nữa là tận thế sẽ đến. Ngôi nhà cũng được công nhân thi công suốt ngày đêm và hoàn thành trước dự kiến 10 tiếng đồng hồ. Toàn bộ bên trong dùng vật liệu cách nhiệt tốt nhất. Toàn bộ kính đều là kính chống đạn. Và trong nhà còn được lắp hệ thống sưởi dưới sàn. Thậm chí ở một số tầng, chúng tôi còn tích trữ đủ nhiên liệu dùng cho 10 năm. Lúc này vật tư cũng đã chất đầy kín hết cả nhà. Cùng lúc đó, chỉ còn 10 tiếng nữa là đợt lạnh cực điểm đến. Khi chúng tôi quay về khu nhà cũ, chuẩn bị chuyển nốt những thứ còn lại, vừa ra khỏi thang máy, đã thấy bà và bác ruột đứng ngay trước cửa. Bà vừa thấy đã mắng mỏ om sòm. Giờ mày lớn rồi phải không? Tự nhiên lại đi bán công ty làm cái gì? Anh mày nói công ty đó còn kiếm được rất nhiều tiền. Mày bị điên rồi à? Ánh mắt bố Văn Ngôn lập tức trở nên lạnh lẽo. Công ty có được như ngày hôm nay là do chính tôi tự mình gây dựng. Tôi muốn xử lý thế nào là việc của tôi. Lời vừa dứt, bà nội tức giận tát ngay một cái thật mạnh vào mặt bố tôi. Đồ bất hiếu. Tao không tin tao lại không trị được mày. Mày là do tao bón từng thìa cơm từng ngụm nước mà nuôi lớn. Bố tôi đương nhiên không thèm để ý.
Anh mày làm việc rất tốt trong nhà máy của mày. Vậy mà ông chủ mới đến liền sa thải nó. Mày để nó sống sao được? Trong mắt mày chỉ có anh cả. Bố tôi lạnh lùng cười, mẹ à. Mẹ có thể thiên vị, nhưng cũng phải có chừng mực. Người ta nói anh cả như cha, nhưng con đã nhận được gì từ anh ấy? Đừng tưởng con không biết. Bao nhiêu năm nay trong nhà máy, anh ấy đã kiếm trác được bao nhiêu tiền từ bộ phận thu mua. Không nói ra không có nghĩa là không có bằng chứng. Mẹ dám gây chuyện với con sẽ đi báo công an ngay. Bác cả nghe bố nói vậy liền cứng họng ngay tức khắc. Còn bà nội ở bên cạnh thấy vậy, còn muốn tiếp tục dây dưa với bố, nhưng bị bác cả kéo lại. Chỉ thấy bác cả thì thầm mấy câu bên tai bà nội. Sau đó bà nội hung dữ trừng mắt nhìn bố tôi, rồi ném lại một câu, mày cứ chờ đấy. Nói xong bà quay người đi. Sau đó hai người họ lủi thủi bỏ đi. Thời gian trôi nhanh, đã là 8 giờ tối. Chúng tôi đứng bên cửa sổ tầng 219 nhìn ra bên ngoài. Lúc này cây cỏ ngoài kia như bị đóng băng chỉ trong chớp mắt. Ngay sau đó, tuyết bắt đầu rơi dày đặc như lông ngỗng. Dù đã bật hệ thống sưởi sàn từ trước, nhưng nhiệt độ trong nhà vẫn nhanh chóng giảm xuống âm 5-10 độ. Ngay lúc đó, điện thoại bỗng hiện thông báo từ hệ thống giám sát, mặc thành tường, là cảnh báo từ camera ở căn nhà cũ. Tôi mở camera ra xem, thì ra là cả nhà bác cả đang lục lọi. Chẳng mấy chốc họ đã vào được nhà. Ha ha ha, cuối cùng ngôi nhà này cũng là của chúng ta rồi. Mau đi xem, còn có gì đáng giá không? Ngay sau đó, 4 người bắt đầu lục tung căn nhà. Nhưng không thu được gì, có lẽ là lục tìm mệt quá. Họ ngồi bệt xuống ghế sofa, lúc này bụng bà nội réo lên ồn ào. Bà nói, con dâu à, mau đi nấu cơm đi. Tao sắp đói chết rồi đấy, biết rồi, mẹ chồng. Bác gái lộ vẻ miễn cưỡng bước vào bếp. Giây tiếp theo bà ta liền nói, sao trong tủ lạnh chẳng có gì thế này? Thằng em chồng này đúng là keo kiệt đến tận xương. Thế tối nay cả nhà ăn gì đây? Lý Thạc nằm trên ghế sofa, vừa chơi game vừa nói, gọi đồ ăn ngoài đi. Bác gái lập tức nổi giận. Đồ ăn ngoài toàn là thứ độc hại công nghệ cao. Không được gọi. Ngay sau đó bà nội đá cậu ta một cái, cháu đích tôn của bà. Muốn ăn gì thì gọi cái đó. Mau lên đi, nhìn cảnh gia đình hòa thuận của họ. Tôi không nhịn được mà bật cười. Tận thế băng giá mà các người còn muốn gọi đồ ăn ngoài. Mơ đi ha ha ha. Một lúc sau, Lý Thạc hỏi bố, chú út họ vẫn chưa gặp chuyện gì sao? Đúng như dự đoán, chắc là mấy hôm nay thôi. Không nghe thấy nói định lái xe đó đi công tác à? Rõ ràng là đang vội đi đầu thai rồi còn gì. Ha ha ha, ánh mắt bác cả ánh lên sự độc ác. Nhìn vẻ tự tin đáng ghét của ông ta, tôi lạnh lùng nói, chưa đến lúc không báo, chỉ là chưa đến lúc. Ai cười được đến cuối cùng còn chưa biết đâu. Lúc này tuyết ngoài cửa sổ càng lúc càng dày. Chúng tôi rảnh rỗi không có việc gì, dựa vào nhau ngồi trên sofa. Tôi lấy điện thoại chiếu màn hình camera lên tivi. Lúc này cả nhà bác cả không chỉ co ro trên sofa, mà còn run lập cập. Du Lý Thạc bấm điều khiển điều hòa liên tục, nhưng điều hòa không có phản ứng gì. Tôi đoán tất cả điều hòa đều đã hỏng rồi. Mẹ kiếp, ông ta chửi, rồi tức giận ném điều khiển điều hòa vào tường. Bác cả run rẩy nói, mau đi lấy đồ đi. Lấy cùng nhau đi, không thì chúng ta sẽ chết ở đây mất. Rất nhanh sau đó, bác cả và bác gái lái xe về nhà trong đêm. Mang theo không chỉ quần áo giày, mà cả chăn điện, máy sưởi. Thậm chí còn mang theo đồ ăn thừa trong nhà. Nhưng dù vậy, họ vẫn bị lạnh đến phát bệnh. Và còn không có thuốc. Chỉ có thể ôm nhau co ro mà sưởi ấm. Đừng vội, đây chỉ mới là bắt đầu thôi. Phía sau còn nhiều bất ngờ lớn đang chờ các người. Chỉ qua một đêm, nhiệt độ đã tụt xuống âm 60 độ. Giờ tuy vẫn còn dùng được mạng, nhưng trên mạng toàn là người dân cả nước đang bàn tán. Hiển nhiên kiểu thời tiết cực đoan này khiến ai cũng hoang mang. Thật quá kỳ lạ. Từ đó có thể thấy, rất có thể đây là thảm họa toàn cầu. Không chỉ riêng đất nước chúng ta, mà các nước khác cũng đang đối mặt với tình hình tương tự. Ngày tận thế thực sự đã đến. Hiện tại mọi người đều đang tích trữ hàng hóa, khiến giá cả tại các siêu thị và chợ đầu mối tăng vọt. Giao thông thì hoàn toàn tê liệt. Rõ ràng hàng hóa mới không thể được cung ứng kịp thời. Để an toàn, chúng tôi cũng nhanh chóng mua thêm. Mọi người đừng nghe tin đồn vô căn cứ.
Chúng ta phải tin vào nhà nước. Dù thế nào thì đây cũng chỉ là tạm thời. Đừng tin đồn, cũng đừng truyền tin đồn, nhà nước chắc chắn sẽ giải quyết được mọi việc. Tôi cầm điện thoại xem bình luận trên mạng, nhưng không bình luận gì cả. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, tuyết vẫn rơi không ngừng, lúc này tuyết đã dày đến tầng 2. Còn cư dân ở tầng thấp thì liên tục lên nhóm xin giúp đỡ từ tầng cao. Nhưng giờ ai cũng lo cho bản thân không xong, nên những tin nhắn cầu cứu cứ như đá ném. Xuống biển không hồi âm. Tính đến hiện tại, dù có người liên tục cầu cứu, nhưng may mắn là chưa có ai chết vì lạnh. Còn gia đình chúng tôi, ngoài việc ban ngày lên tầng dọn tuyết trên mái, buổi tối lại thư thả ngồi xem camera, xem màn trình diễn của nhà bác cả. Chẳng mấy chốc đã 1 tháng trôi qua. Lúc này, thực phẩm trong các siêu thị nội thành gần như bị vét sạch. Dù các cơ quan chức năng vẫn liên tục dọn tuyết và vận chuyển hàng hóa, nhưng tất cả cũng như muối bỏ bể. Trong lúc mơ hồ, điện thoại tôi đột nhiên đổ chuông. Tôi cầm lên kiểm tra, không ngờ lại thấy bác cả. Không biết đã lẻn vào nhóm cư dân từ khi nào. Chào mọi người, nhà tôi mới chuyển tới. Có ai bán rau không à? Nhà tôi hết lương thực rồi. Chúng tôi có thể mua với giá cao. Có ai quen biết không? Nói thật lòng, giờ có dư đồ ăn cũng chẳng ai chịu bán. Ai cũng lo sống sót trước đã. Ai mà lo cho sống chết nhà mày chứ? Đúng vậy, nhưng nghe nói ông bà ở tầng 13 bình thường hay tích trữ đồ ăn. Có thể đến hỏi thử xem. Nhưng chưa được bao lâu, đã thấy có người nhắn trong nhóm. Các người đúng là không còn nhân tính, dám xông vào cướp luôn, khiến ông cụ bị nhồi máu cơ tim. Bà cụ thì tự tử bằng cách cắt cổ tay. Các người là đồ sát nhân, cứ chờ pháp luật trừng trị đi. Nhưng tin nhắn vừa gửi xong, tôi phát hiện ra bác cả đã âm thầm rời khỏi nhóm lúc nào không hay. Tôi lập tức mở camera thì thấy bác cả ông cả đống thức ăn quay về căn nhà cũ. Không cần đoán cũng biết số đồ đó là cướp từ 2 ông bà kia mà ra. Nhìn trong video, gương mặt tiểu nhân của bác cả khiến tôi thấy buồn nôn vô cùng. Quả nhiên dù là kiếp trước hay kiếp này, súc sinh vẫn mãi là súc sinh. Nhưng chuyện này cũng không kéo dài được lâu, khi bác cả lại to gan xông vào một nhà khác, định cướp lương thực. Không ngờ lại gặp một người nóng tính và giỏi đánh nhau. Người đó liền chém bay một cánh tay của bác cả tại chỗ. Bà nội đi theo sau thấy vậy, liền ngất xỉu vì sợ hãi. Nhưng không may, lúc ngã xuống bà nội lại đập đầu vào nền. Sau khi khó khăn lắm mới về được nhà, bà liền sốt cao không hạ. Trong thời tiết cực lạnh thế này, một người bị thương, một người sốt cao không dứt. Rõ ràng họ đã chọn combo tử vong rồi. Nhìn cảnh thảm thương trong camera, tôi lặng lẽ đặt điện thoại xuống, nhìn những bông tuyết rơi dày đặc ngoài cửa sổ. Tôi âm thầm thề, các người phải cố mà sống tiếp đấy. Kiếp trước gia đình tôi phải chịu đau khổ còn hơn thế này. Rõ ràng từ sau khi bác cả bị thương, ông không dám ra ngoài nữa. Tuy nhiên, chỉ dựa vào bác gái và Lý Thạc thì không thể được. Lý Thạc từ nhỏ đã được nuông chiều, ngoài ăn chơi ra thì chẳng biết làm gì. Từ khi đại hán bắt đầu đến giờ, cậu ta gần như không bước ra khỏi cửa lấy một lần. Giờ trong nhà chỉ còn lại 2 gói mì tôm. Thế nhưng Lý Thạc vẫn không có ý định ra ngoài tìm thêm đồ, chỉ suốt ngày đòi ăn. Bác cả nghe thế thì lập tức nổi giận, vung tay tát cho một cái, đồ con bất hiếu. Đồ ăn bố mày liều mạng kiếm về, mày ăn sạch sành xanh, nuôi mày lớn thế này thì được gì chứ? Không đề phòng gì, Lý Thạc bị tát cho choáng váng đầu óc. Lửa giận trong người cậu ta cũng bùng lên. Ai bảo con là con trai duy nhất của bố? Hương hỏa nhà họ Lý còn phải dựa vào con. Bố không cho con ăn, sau này bố già rồi con cũng không nuôi. Vừa nói vừa giơ tay lên định đánh lại. Bác cả thấy thái độ của con trai, càng giận dữ hơn. Còn bà nội đứng bên cạnh thấy vậy, liền bước lên kéo tay Lý Thạc lại. Con nói chuyện với bố kiểu gì vậy? Xin lỗi đi, ai bảo ông ấy đánh con? Bác cả Văn Ngôn chỉ tay vào mặt Lý Thạc, rồi quay sang nhìn mẹ mình với ánh mắt trách móc. Nhìn đi, đây chính là thằng cháu tốt mà mẹ nuôi dạy nên đấy. Thật là hết nói nổi, đến giờ mẹ vẫn còn bênh nó. Không dạy nó thì nhà này sắp nát rồi. Nhưng bà nội lại như chẳng nghe thấy gì, chỉ nhẹ nhàng vỗ vai Lý Thạc và dịu giọng nói, này, cháu về phòng trước đi, chuyện còn lại để bà lo. Sau đó là tiếng Lý Thạc tức giận đóng sập cửa. Giây tiếp theo, bà nội quay sang bác cả và nói, đưa bà một gói mì. Dù sao thì vừa rồi là bà giúp ông giành được đấy. Nhìn cảnh tượng trong camera tôi bật cười lớn.
Ha ha ha, đúng như dự đoán. Trò chơi sinh tồn mẫu từ con hiếu chỉ mới bắt đầu thôi. Bất đắc dĩ, bác cả cuối cùng vẫn đưa bà nội một gói mì. Một lúc sau, bà nội lại mở miệng nói, do dựa vào tường không ổn rồi. Đột nhiên bà nhìn sang bác gái. Trong mắt lóe lên ánh mắt đầy mưu mô. Chỉ thấy bà đi đến bên tai bác cả thì thầm vài câu. Không ngờ vừa dứt lời, bác cả liền đẩy mạnh bà ra. Mẹ điên rồi sao? Đó là vợ con mà. Mạng sống vợ mày cũng không cần nữa à? Còn quan tâm cô ta làm gì? Ánh mắt bà đầy hung ác. Thời của mẹ lúc trước, muốn sống thì phải làm vậy thôi. Bác cả im lặng, đừng quên. Mày còn có một đứa con trai phải nuôi. Mà nó là mẹ ruột của nó. Không thể trơ mắt nhìn chết mà không cứu được. Nghe vậy, bác cả chỉ giả vờ rằng có một chút, rồi cũng quyết định. Sau đó liền thấy bác mở danh sách nhóm, chọn vài avatar của cư dân nam. Sáng hôm sau, bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Bác cả vừa mở cửa, người đàn ông bên ngoài đã sốt ruột, hỏi ngay, vợ anh đâu? Bác cúi đầu chỉ vào trong phòng, ở trong đó. Anh cứ vào đi. Đây là đồ đã thỏa thuận. Người đàn ông vừa đưa túi đồ cho bác, vừa bước vào phòng. Không lâu sau liền vang lên tiếng kêu cứu của bác gái. Một tiếng sau, người đàn ông bước ra với vẻ mãn nguyện. Vỗ vai bác cả, anh em đúng là biết chịu chơi đấy. 5 phút sau, bác gái bước ra khỏi phòng, tát mạnh vào mặt bác cả, đồ súc sinh. Đồ khốn nạn, nhìn cảnh tượng trong camera. Chúng tôi chỉ biết lắc đầu, gia đình bác cả đúng là không bằng loài vật. Thế nhưng chuyện đó có gì đâu, dù sao thì mẹ chúng ta còn chẳng tha cho con ruột. Thế thì đã sao, từ khi mở màn chuyện đó, rất nhanh thím cả liền từ bị động thành chủ động. Đám đàn ông kia lập tức đưa đồ ăn cho bà ta, và bà ta cũng không chia phần cho bác cả và bà nội nữa, chỉ lấy chút đồ đưa cho cậu con trai ngoan của mình. Và dù là như thế, cậu con trai ngoan đó vẫn cứ thản nhiên ngồi ăn vừa nói lời cay độc. Mẹ à, mẹ đúng là ghê tởm quá. Đừng có lây bệnh bẩn cho bố con đấy nhé. Đợi qua cơn đói rét này, mẹ đừng có nói là mẹ con còn phải thừa kế gia sản của chú cơ mà. Con không thể mất mặt được. Thím cả nghe vậy liền tan nát cõi lòng. Sau đó lạnh lùng cười, cứ sống sót được đi, rồi hãy nói những lời đó. Thấy cảnh này, tôi biết ngay là lúc thêm dầu vào lửa rồi. Thế là tôi tiện tay chụp ảnh nồi lẩu, gửi riêng cho Lý Thạc. Thơm thật đấy, muốn ăn không? Lý Thạc nhìn tấm ảnh, lòng như lửa đốt. Gửi ảnh cho tôi. Họ vẫn còn sống cơ đấy. Còn đang ăn lẩu nữa chứ. Bác cả bên cạnh nghe thấy liền giật lấy điện thoại, rồi lập tức gọi cho tôi. Tôi thì cúp máy luôn. Nhưng cho dù như vậy, ông ta vẫn không từ bỏ, vẫn tiếp tục nhắn tin cho tôi. Hoàn tử, bố mẹ cháu có ở bên cháu không? Mấy người đang du lịch ở đâu thế? Quả nhiên, ông ta đang thăm dò tôi. Xe hỏng phanh mà. Tụi cháu không đi đâu cả, chúng cháu đều ở nhà hết. Mà còn ăn ngon uống tốt đến phát tướng luôn rồi. Bác cả rõ ràng tức đến nghiến răng ken két. Không ngờ nhà tụi tôi lại sống thoải mái như vậy, trong khi nhà ông ta thì vẫn đang vận lộn khổ sở. May mà chưa gả đi. Lạnh như thế này mà còn phải chuyển chỗ ở. Chết người mất. Thế nhà cháu ở đâu vậy? Không nhịn được nữa rồi, bắt đầu tra hỏi. Tôi cười lạnh, bác khỏi lo. Nhà cháu đương nhiên là có chỗ ở rồi. Sao lại không lo cho được? Bố cháu đâu? Bảo ông ấy gọi cho bác một cuộc. Bố cháu đang thái thịt chuẩn bị ăn lẩu. Chẳng có thời gian mà nhìn điện thoại đâu ạ. Bác có gì thì cứ nói với cháu là được, cũng như nhau thôi. Tụi nó mà còn có thịt để ăn. Chú Lý bên cạnh tức đến mức dậm chân. Tôi muốn ăn. Tôi muốn ăn. Bác cả liền đá cho một cú thật mạnh, cút ra xa một chút. Cả ngày chỉ biết ăn, mày là heo hả? Sau đó Lý Thạc lặng lẽ trốn sau lưng bà nội, muốn bà nội đứng ra bênh vực cho mình. Nào ngờ bà cũng mất kiên nhẫn, đẩy nó ra. Bố con nói đúng đấy. Lý Thạc, phải biết điều một chút. Thím cả đứng bên thấy vậy thì lạnh lùng cười. Mày tưởng bọn họ thật sự thương mày à? Giờ thân còn lo chưa xong. Ai mà lo cho mày? Mơ hồ giữa lúc đó, điện thoại tôi liên tục báo tin nhắn. Hoàn tử, là thế này. Đợt lạnh đến quá đột ngột, khiến chúng tôi không kịp trở tay. Bà nội cháu cũng bị cảm lạnh vì thế. Giờ giao thông tê liệt,
không thể đến bệnh viện. Cháu nói với bố mẹ cháu một tiếng, nghĩ cách gửi chút đồ ăn cho bà nội đi. Bà ấy không chỉ là bà nội cháu, mà còn là mẹ ruột của bố cháu nữa. Cháu không thể thấy chết mà không cứu chứ. Hoàn tử, bao giờ bố cháu đến, cháu nói một câu đi chứ. Thấy bác cả sắp phát điên lên rồi, tôi liền gửi một tấm ảnh thịt luộc cho ông ta hạ hỏa. Đang ăn thịt đây này, thơm lừng luôn. Tôi còn chưa kịp gửi video cho họ, không ngờ bà nội lại gửi tin nhắn thoại đến. Tao không có đứa cháu gái như mày. Hồi đó không nên để mẹ mày bước vào cửa sinh ra mày, Lý Hoàn. Dựa vào đâu mà mày sống sung sướng hơn tao? Tao sống không tốt thì mày cũng đừng hòng sống tốt. Tao nhất định sẽ tìm ra mày. Thấy tin nhắn xong, tôi chẳng buồn phản hồi. Đang định đặt điện thoại xuống thì bỗng radio bên cạnh vang lên, gửi đến các cư dân. Chào mọi người, do thời tiết cực lạnh kéo dài, nguồn phát điện đã cạn kiệt. Từ tuần sau sẽ không còn cung cấp điện. Dù như vậy, chính phủ vẫn sẽ cố gắng thay đổi tình hình. Trong những ngày tới, mong mọi người hãy tự dựa vào bản thân để sống sót. Cũng xin mọi người tin tưởng rằng chúng tôi sẽ nhanh chóng giải quyết khó khăn. Nghe xong tin đó, tôi phấn khích bật camera lên, dùng điện thoại của bố gửi vào nhóm gia đình. Tin nhắn cuối cùng, mẹ. Anh à, xin lỗi nhé. Vẫn chưa trả lời tin nhắn của mọi người. Thật ra khoảng thời gian này, em vẫn luôn cùng mẹ Hoàn tử và Hoàn tử làm công tác tư tưởng. Cho đến hôm nay họ mới chịu gật đầu đồng ý. Nhưng họ chỉ có một yêu cầu duy nhất, là không thể tiếp nhận cả 4 người các bạn cùng lúc. Bác cả thấy tin nhắn lập tức trả lời. Ý các người là sao? Mê mơ. Đến giờ này, lương thực của chúng tôi cũng không còn nhiều, chỉ có thể nuôi thêm một người thôi. Thấy tin nhắn, bác cả không chút do dự trả lời. Tôi là anh trai duy nhất của mày, dĩ nhiên phải chọn tôi rồi. Bà nội cũng không chịu kém. Tôi là mẹ ruột của mày mà. Tôi không chỉ già yếu, mà còn bị cảm lạnh. Mày không tiếp tôi, tiếp ai? Lý Thạc bên cạnh thấy vậy lập tức lên tiếng. Chú đưa tôi qua đi. Tôi trẻ hơn họ mà. Sau này chú có thể dựa vào tôi để dưỡng lão. Chỉ có bác cả là không hề dao động, mà chỉ lặng lẽ đứng nhìn họ tranh cãi. Thấy hiệu quả đã đạt được, tôi liền trả lời trong nhóm. Các người thỏa thuận xong thì thông báo cho tôi nhé. Cãi nhau mãi thật phiền phức. Nói xong, tôi nhìn vào màn hình thấy mấy người vì tôi mà căng thẳng. Đôi môi tôi nhếch lên, cười lạnh một tiếng. Nhưng khi tôi nghĩ tới việc chỉ còn 5 phút nữa là mất điện, lập tức, tôi vội vàng dùng điện thoại gửi cho họ một tin nhắn giống nhau. Bố tôi bảo tôi hỏi các bạn đã thỏa thuận ra sao. Nếu ngày mai các bạn đều đến, thì ông ấy sẽ không tiếp ai cả. Hoàn tử, ngày mai tôi đến lúc 4 giờ. Tôi không chỉ là anh ruột của bố mày, mà còn là bác của mày. Mày nhất định không thể nói cho người khác biết. Cái người cháu gái quý báu của tôi. Nhanh chóng bảo bố mày, ngày mai sáng sớm đến đón tôi. Rõ ràng chỉ có tôi. Sau này khi mày đi lấy chồng, tôi không chỉ chăm sóc cho nhỏ cây kia, còn sẽ chăm sóc tốt cho bọn họ nữa. Tôi nhìn 3 người trong màn hình, cười nhạt một cái, sau đó lại gửi một tin nhắn. Dù tôi không thể giúp chuyển lời cho các bạn, nhưng tôi muốn nói rằng chỉ có người chết mới không tranh giành chỗ với các bạn, đúng không? Ha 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 ha. Lời nói kết thúc ở đây, các bạn từ từ thỏa thuận đi. Quả nhiên, 3 người rất nhanh đã hiểu ra. Ngay trong đêm hôm đó, không lâu sau khi mất điện, Lý Thạc lén lút đi vào bếp lấy rau thái, còn bác cả thì cầm lấy rìu cứu hỏa. Bà nội bên kia thì cho thuốc mê vào đồ ăn. Nhưng không ngờ, khi Lý Thạc cầm dao trong tay, lại quyết định giải quyết bác cả trước. Hắn lặng lẽ tiếp cận bác cả, rồi vung dao định chém vào đầu ông ấy. Nhưng ngay khi con dao sắc chém trúng đầu bác cả, ông ta đột ngột xoay người, khiến nhát dao của Lý Thạc chém lệch hướng. Lưỡi dao cắm thẳng vào vai của bác cả. Ngay lập tức máu trên vai ông ta tuôn xối xả. Sau đó chỉ nghe thấy bác cả hét lên một tiếng, rồi vung rìu chém thẳng vào đuôi của Lý Thạc. Lý Thạc lập tức ngã vật xuống, ôm chân rên la thảm thiết. Thím cả nghe thấy tiếng la vội vàng chạy từ trong phòng ra. Nhìn thấy cảnh tượng thảm khốc trước mắt, gào lên, mấy người điên hết rồi à? Bác cả Văn Diễn quay đầu trừng mắt với thím cả. Nếu chỉ có một người được sống, thì người đó nhất định phải là tôi.
Nói xong bác cả quay lại tiếp tục đánh Lý Thạc đang nằm dưới đất, ra sức tấn công. Thím cả thấy bác cả phát điên như vậy, biết là không ăn được, bèn chạy vào bếp rút ra một con dao, rồi đầy thù hận lặng lẽ bước đến sau lưng bác cả, dùng hết sức đấm mạnh một nhát vào người ông ta. Không ngờ lại trúng ngay. Tím và bác cả chết tại chỗ. Lúc này thím cả đã bị cơn thịnh nộ che mờ mắt, vừa lẩm bẩm chết đi, chết đi, chết đi, vừa liên tục đâm vào thi thể bác cả. Lúc này bà nội cũng bước ra khỏi phòng, thấy bác cả mình đầy máu nằm dưới đất, rồi nhìn sang cây diều cứu hỏa nằm bên cạnh. Nhưng khi bà run rẩy định cúi xuống nhặt cây diều, không ngờ lại bị Lý Thạc nhanh tay hơn. Chỉ thấy hắn cầm diều lên, đẩy mạnh khiến bà nội ngã xuống đất, rồi vung diều liên tục bổ vào người bà. Khi hắn hoàn hồn trở lại, thì bà nội đã không còn thở nữa. Thấy tất cả đối thủ đều bị loại bỏ, Lý Thạc thở phào nhẹ nhõm. Hắn quay đầu nhìn thím cả đang còn phát điên, không dám lại gần, bèn đi tìm hộp sơ cứu, đơn giản băng bó vết thương của mình. Không biết có phải vận động quá sức hay không, một lát sau bụng hắn réo lên vì đói. Hắn ngồi xuống bàn ăn, bắt đầu ngấu nghiến mọi thứ. Tiếng bát đũa lách cách loảng xoảng, khiến thím cả đang phát điên chợt tỉnh lại. Bà ta nhìn chằm chằm vào bàn ăn trống không. Trong khoảnh khắc, bà ta như nghĩ ra điều gì đó, nhưng ngay giây sau đã thấy Lý Thạc đổ gục xuống đất. Hắn bắt đầu sùi bọt mép, toàn thân co giật, không trụ được bao lâu thì tắt thở. Tất cả những chuyện xảy ra tôi đều không hề hay biết. Cho đến sáng hôm sau, khi hệ thống điện phục hồi, tôi lập tức bật màn hình giám sát. Và ngay ánh nhìn đầu tiên, tôi đã thấy bà nội và bác cả thê thảm nằm dưới đất. Còn Lý Thạc thì sùi bọt mép chết cứng. Còn thím cả ngồi bệt trong phòng khách, sống chết không rõ. Thấy cảnh tượng đó, tôi liền chết lặng. Sau đó tôi do dự một chút, cuối cùng vẫn quyết định gọi điện cho thím cả. Chuông reo rất lâu, thím cả mới hoàn hồn nghe máy. Họ, sao lại chết vậy? Thím cả giật mình đảo mắt nhìn quanh phòng. Không ngờ tôi đã lắp camera trong phòng phải không? Thì ra là vậy. Thì ra là vậy. Đến nước này thì thím còn không hiểu sao? Thì ra các người đã biết trước bọn họ muốn hại các người. Vậy nói đi, họ chết như nào? Bác cả là tôi giết, bà nội là bị Lý Thạc giết. Còn Lý Thạc thì do bà nội giết. Nó ăn phải đồ ăn có thuốc mê do bà nội bỏ vào. Nghe đến đây tôi cau mày. Cô biết có thuốc mê, vậy sao không nhắc Lý Thạc? Thím cả giờ mặt vô cảm. Chết rồi thì tốt, tụi nó đáng chết cả. Ban đầu tôi định chết chung với họ, không ngờ bọn họ lại đánh nhau trước. Tôi chết lặng nhìn cảnh đó. Thật là cảnh chó cắn chó. Giờ thì các người được như ý rồi. Thím cả vừa lẩm bẩm, vừa đi về phía cửa sổ. Đều là lũ điên, đều là lũ điên. Ha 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 ha. Nói xong, bà ta nhảy thẳng từ cửa sổ xuống. Thế là gia đình bác cả hoàn toàn diệt vong. Còn gia đình tôi cuối cùng cũng có những ngày yên bình. Vài tháng sau, tuyết cuối cùng cũng ngừng rơi. Chính phủ không chỉ tổ chức người dân dọn tuyết, mà còn yêu cầu đổi công lao động lấy vật tư. Hôm đó cả nhà tôi vừa dọn tuyết xong trở về, thì nghe thấy radio phát tin gửi đến tất cả người sống sót. Chào buổi tối, khu trú ẩn ở thủ đô hiện đã hoàn thành. Trú ẩn sử dụng mô hình phát điện bằng tuyết lệ. Nhiệt độ rất phù hợp để sinh tồn. Các khu trú ẩn ở các thành phố khác cũng sẽ lần lượt được hoàn thiện. Người dân gần thủ đô nếu có khả năng di chuyển là có thể tự đến khu trú ẩn. Chúng tôi cũng sẽ sử dụng trực thăng vũ trang để hỗ trợ chuyển rời những người sống sót. Tuy nhiên số chỗ có hạn, ai đến trước được trước. Đến lúc đó, xin mang theo xiêm đi để vào khu trú ẩn. Lối vào khu trú ẩn nằm tại. Tin vừa dứt, tôi lập tức rút điện thoại mở bản đồ. May mắn là chúng tôi đang ở gần thủ đô. Nếu là trước kia, chạy xe chỉ mất khoảng 2 tiếng. Nhưng giờ tuyết đã phủ khắp thế giới. Dù có xe, cũng khó mà tìm đúng hướng đi. Vì vậy chúng tôi quyết định quan sát vài ngày. Một tuần sau, đài phát thanh đã nhắc đến tên thành phố chúng tôi đang ở. Lúc này chúng tôi biết đây là cơ hội cuối cùng. Thế là chúng tôi lập tức hành động. Chúng tôi viết chữ Sashi thật to bằng sơn đỏ lên cửa sổ. Và đến ngày cứu hộ, chúng tôi dùng một cây gậy đỏ buộc dây không ngừng vẫy ngoài cửa sổ. Rất nhanh sau đó, trực thăng đã phát hiện vị trí của chúng tôi. Người lính trên máy bay chào chúng tôi bằng một nghi lễ quân đội tiêu chuẩn. Xin lỗi đồng chí.
Chúng tôi đến muộn rồi, dù vậy, đất nước chúng ta sẽ không bỏ rơi bất kỳ người dân nào. Hãy đi theo chúng tôi, và vào khoảnh khắc đó, tôi như thấy được cả bầu trời sao và đại dương mới. Kết thúc toàn bộ